chỉ nha, điều phối viên của chương trình chỉ nha trong đại học, điều phối viên của chương trình bất thường sọ mặt và là bác sĩ chỉ nha tại trung tâm khe hở môi hàm ếch. Trở về thành phố Mexico, bác sĩ Baron là giáo sư về lâm sàng và sau đó là điều phối viên của ban nghiên cứu và cấp bằng đại học Unitec Mexico từ năm 1991 đến năm 1990. Luckily, the West Lake Hanoi is still there, and the religious code of Vietnam is still there, and all of you, our dear pastors, here still. Okay, maybe some of you are still not. This is what I like. This is what I use. That combined with the new technology of wires that we have right now, and we're going to talk about the different wires available in the market, you're going to be able to move it faster, with less pain, by reducing friction. It's a combination of both things. Now, everything that I'm going to be talking today, sometimes they come and they ask me, Dr. Baron, is it possible to use this sequence of wires, the ones that you use in interactive brackets, in the traditional brackets? The answer is no. Has nothing to do. Number one. Number two, the sequence of wires that I'm going to show you today in my cases, if you want to use them with DaVid or passive, you're going to be in trouble. It's not going to work. Some kind of bending. First order, second order, or third order bending. Otherwise, I won't use it. Okay, let's see what's the difference between a traditional bracket. This is a DaVid bracket, and this is a smart clip, which those are basically the brackets that they told me that you have been using here, and that you know. Let's see what happens with a torque control. So if we're going to put a 19 by 25 wire in a traditional bracket, when you tie the wire into the bracket, it could be with a ligature wire or with an elastic. Look what happens. Compared to a DaVid wire, bracket, sorry. I'm going to go back here, and I'm going to stop here. Look at this. When you tie the bracket, look what happens here. In a traditional bracket, you're going to have 7 degrees. With the DaVid, you're going to have 14 degrees. What does that mean? That you're going to have a much better torque control with traditional than with passive brackets. And we're talking here in 19 by 25 wire. Imagine if you put a 14 by 25 wire. If you put a 14 by 25 wire, you're going to have 50 degrees of play. What does that mean? You're going to lose torque control. And that's one of the reasons that some people, when they start to use the system, especially when they use passive brackets, and they go from a round wire to a rectangular wire, suddenly they start to lose control, and the teeth, they start to overexpand and overflex. Because you don't have control of the torque. Now, let's see with the smart clip. Same thing. Now, let's see something else that is very important here. This is the MVP
have the angulation. Now, in order to be able to achieve this torque and this angulation of the prescription, where do you have to point the tip? The bracket and the tip. It has to be exactly in the middle part of the tube, right? If you don't point it there, you ain't going to be able to achieve the torque, the angulation of the inclination that the system tells you it is. What happens if you bump that tube and you bump the bracket 1 millimeter lower, you're going to increase the torque by 5 degrees. 1 millimeter equals 5 degrees. On the other hand, if you're going to put that bracket 1 millimeter above on the central part of the clinical crown, you're going to lose 5 degrees of torque. So the wire won't be able to slide back here because the stop doesn't allow the wire to slide. And what's going to happen with the front here? They're going to start to move forward. Okay? Now, let's see this case for example. Can you see the midline how it shifts to the left? And we can see the cuspid here. Now, on the right side, there is no crowding. On the left side, it's crowding. So what do I want to do? Is I want to correct the midline and correct the crowding. When you have a case like this, you always have to put the stops on the opposite side of the crowding side. So if you're going to put the stops right here on this side, whenever you engage the wire, you have to put the midline where it belongs, and you release the wire. What's going to happen with the wire? The wire is going to start to shift and go back to the original position, and you're going to correct the midline and make space for the cuspid. You will see a case in a minute. Okay? So what's going to happen with this tip? They're going to start to shift towards this side and forward, and you're going to be able to correct midline and correct the crowd. Now, let's assume that you're going to put the stops on the crowded side, and the wire, it won't be able to shift here. What's going to happen with this tip? Instead of moving forward, these teeth are going to start to go back and slide to the opposite direction. So when you have unilateral crowding, put the two stops between the second bicuspid and the first molar opposite to the crowded side to allow more wire to move to the crowded side, and the midline begins to correct. And we're going to show you a case immediately. Are we to the break? You okay? So what we're going to do after the break, I'm going to show you a case. And you're going to see how with 3 wires, you're going to be able to correct the midline, the crowding, non-extraction, and finish case in a class 1 molar impedance solution. So we're going to take a break now, that's what they told me, and we'll see you here in 15 minutes. Thank you very much. Second
bicuspid is off. So how many millimeters approximately we have here of crowding? I would say 7 plus another 2 or 3. We're talking, let's say, conservative between 9 and 10 millimeters crowding. Okay? So I have two options in the case like this. Option number one, and that's what I used to do before, you would be extract on the other side to be able to distalize the để cuspid tôi có thể di xa and cái move răng nanh to bên the trái, left side di chuyển of răng the sang bên inner trái. teeth, and then Ở make a các decision here of what to do, probably extract this và sau bicuspid đó thì in order sẽ to quyết make định space for the là cuspid. có thể You phải agree? nhổ thêm That would cái be the răng hàm easiest nhỏ ở thing phía to bên do. phải. And that's Các the bạn way đồng ý I là used cái to do lập it. luận trước đây vẫn là như thế. But you're going to see the face of the patient. I don't want to show you the face of the patient. Nhưng các bạn khi nhìn mặt của bệnh nhân, các bạn sẽ thấy, tôi chưa cho các bạn xem ảnh đâu. Thì các bạn thấy rằng là ảnh mặt của bệnh nhân có ảnh mặt và mặt nghiêng rất là phẳng. Thì nếu chúng ta nhổ răng thì chuyện gì xảy ra với mặt của bệnh nhân? Mặt bệnh nhân sẽ bị xấu. So what I decided to do here Thì tôi quyết định was làm to với do bệnh my nhân này. indirect bonding. Obviously, we fix all the cavities that had. Thì tôi sẽ là gắn mắc cài I gián have tiếp. to Tất nhiên là tôi move phải the hàn răng trước rồi. midline to the left. Tôi sẽ phải di chuyển đường giữa I răng have bên to trái. create space Tôi for cần the phải tạo cuspid khoảng cho cái and răng nanh space và for cho the cái răng bicuspid. hàm nhỏ thứ hai này. So if I'm going to use passive brackets on the back, Nếu interactive tôi in the dùng interior, mắc cài thụ động ở where phía should I răng put my sau, stops? mắc cài chủ động ở phía răng trước, So it has tôi to nên be đặt stop opposite của tôi ở đâu? Nó cần phải ở bên đối diện với lại bên khó chen trúc, đúng So không try to imagine the wire ạ? Chúng here. ta hãy hình dung cái dây cung tôi đặt ở đây. The midline is Hãy làm going việc to cùng be tôi nào. here. Đường giữa là ở đây. So if I put my stop here, Nếu then tôi the đặt cái wire stop won't ở be cái vị able trí to này, slide neither back or forward. thì ở And cái we chỗ apply này the force. dây cung nó sẽ không bị When di it's chuyển ra cut, sau hay ra trước. Như that vậy là phía force đằng trước is của going nó. to express. Thì như vậy cái dây cung nó sẽ biểu hiện ở phía đằng trước. Cái chuyện mà sẽ xảy ra với cái It's răng going này to là move forward. các cái răng ở cửa đây nó sẽ đi ra phía trước và đi sang bên trái. This bicuspid is going to go back. Răng hàm And this nhỏ molar is này going sẽ to đi move xa. forward. Now, this is the key point here. Cái điểm quan trọng ở đây là Can you see all the amount of bone that I have here? Can you see the bone here? các bạn có thể nhìn thấy cái xương ở đây không ạ? Cái khối lượng xương Very mà tôi có important, xung quanh. because that's where Cái I'm điểm này going rất to là quan move trọng bởi vì là nó sẽ Now, giúp ta di another chuyển very răng. important point here. Một cái điểm quan trọng nữa là This is the only tooth đây là cái răng duy nhất on the right side Ở bên that is phải. in the right position. mà nó nằm ở đúng chỗ. It's the only one. Đấy, tức là cái răng 6 này là cái răng duy nhất nó nằm đúng. This is going to be my point of reference. Thì cái I răng don't này, want to move this bicuspid back. cái răng hàm nhỏ thứ hai này là cái răng duy Actually, nhất what và I nó ở want đúng to cái do vị is I trí want của. to derotate this bicuspid Tôi không muốn cái răng này nó here. thay đổi nữa. Và các cái răng khác ấy, thì ở đây cái răng số 4 này, tôi sẽ muốn nó I bị want xoay to và move nó bị this ra. molar Cái răng số forward. 6 ấy, tôi cũng muốn nó And I đưa want ra to sang move bên. this molar forward Và because tôi cũng muốn look đưa the cái arch răng from 7 here. này You see sang and bên. notice how the arch from on the right side is totally constricted. Bởi vì cái cung răng ở bên Okay. phải này nó bị So chít hẹp. it seems Như là here chúng ta cần phải mở that rộng. this tooth, Thì which như is vậy the có second vẻ là bicuspid, cái răng is not in the hàm right nhỏ ở đây position. And actually is the only one who's in the right position. thì nó là cái răng ở đúng vị trí. I want to move this one. Chúng ta sẽ muốn răng 6 và răng 7 đều được di chuyển ra ngoài sang bên, xoay cái răng 4, Space for the cuspid. cố gắng tạo chỗ cho răng nanh. Okay? Can you figure out? Các bạn So let's có see thể what thấy happens. hình dung ra cái điều đấy không ạ? Chúng ta sẽ xem chuyện gì xảy ra. Okay. Move. So, my goal Cái mục tiêu is của to tôi get to the 20 by 20 as soon as possible. là tôi có thể đi được cái dây Why 20-20 the 20 sớm by nhất có 20 as thể. soon as possible? Tại Because that's the sao? one who's going to help me to control the torque. Bởi vì là cái dây nó giúp tôi có thể kiểm soát The được cái độ angulation chóp, and the độ inclination. nghiêng And look at this. răng trong ngoài và gần I xa. put my stops. Chúng ta hãy để ý ở đây tôi đặt cái stop ở cái vị trí này. Here. I put, can you see what wire is this? Các bạn có thể nhìn thấy cái dây cung ở đây là dây gì không ạ? It's a 20 by 20. Đây là dây cung 20-20. And look what
happen? Chúng ta hãy If you xem have chuyện a gì. chance, let's do this. Nếu mà chúng ta có cơ hội thì chúng ta hãy như thế này. We have the wires here. Chúng ta có dây cung ở đây. Come, and I will show you in play with the wires, and feel the wires, and feel. Chúng ta có thể cảm nhận, cầm dây và chúng ta cảm nhận cái dây cung, cảm nhận được cái độ mềm dẻo mà nó có thể bẻ góc góc. So Đây rất là we put the first dễ chịu. wire. We put the stops here. Tôi đặt dây cung, đặt stop ở đây, đường giữa thì ở chỗ này. Và các bạn hãy nhìn xem. We corrected the lateral. Chúng ta điều chỉnh cái răng cửa bên rồi. Và răng hàm nhỏ. Có thể nhìn thấy chúng ta đã di chuyển được răng 6 và răng 7 tương tự với vị trí của răng 5, và chúng ta đã có thể tạo ra cái hình thể cung răng. Các bạn có thể nhìn thấy đường giữa vẫn lệch sang bên phải, nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy. Nhưng mà ở đây có thể nhìn thấy là tôi đã có thể tạo được khoảng một chút ở phía trước của cái răng nanh bên này. This was done with one wire. Thế là tất cả những cái này đều đạt được với chỉ một dây cung. Và nó chờ khoảng 3 đến 4 tháng. Điểm quan trọng nhất ở đây cần làm chính là gắn mắc cài, gắn gián tiếp và đi dây. Now, what was the next step? I'm still Bước in tiếp a theo là 20 by sao? 20. Tôi vẫn đang ở cái dây 20-20. Did you notice how the midline was already corrected? Các bạn có quan sát thấy là cái đường giữa nó đã được chỉnh sửa gần như là hoàn toàn. Anh nhìn thấy rằng là lúc đầu tôi có stop ở chỗ răng 455 bên trái. Và bây giờ khi mà đường giữa nó đã thẳng rồi thì tôi không muốn là cái răng trước nó bị nó bị ra ngoài nữa, cho nên là tôi chuyển cái stop ra giữa cái hai cái răng cửa. And these are all wires that you could buy. Is the stop was already bent in the wire. I don't like them. I don't use them anymore. Okay? But as you can see here, the stop is right here in the wire. It's bent. Also 20 by 20. Thì có thể thấy ở đây là cũng là cái vẫn là dây cung 20-20 và tôi đặt cái stop ở chỗ giữa hai răng cửa giữa. Và ở vị trí của răng nanh thì tôi có đặt lò xo đẩy. Các bạn có thể quan sát thấy là các cái răng hàm lớn nó đã đều thẳng với lại cái răng số 5 và cái răng số 4 thì nó đã được xoay. Tôi đặt cái lò xo đẩy ở đây. Và như vậy thì cái lò xo này nó sẽ bắt đầu để vừa di xa các khối răng sau cũng như là đẩy các cái răng ra trước. Và ở đây thì đường giữa là đã thẳng rồi. Chúng tôi đã tạo ra khoảng. Đã dùng lò xo đẩy để tạo khoảng. Và đây tôi đi 2 giây. Chúng ta có stop đặt ở phía trước để mà có lò xo đẩy. Các bạn có thể quan sát thấy là cái đường giữa ở đây nó đã bị chỉnh quá lên, tức là nó đã hơi lệch sang bên trái hẳn hoi. Bởi vì là có lò xo đẩy để tạo khoảng vào cái răng nanh nên là nó cũng hơi đẩy di cái nhóm răng trước lệch sang bên trái. Thì các bạn nhìn thấy rằng là khi có đủ khoảng ở răng nanh rồi vẫn là cái dây. Thì ở đây tôi vẫn dùng dây 20-20, tôi không cần phải đi ngược trở lại cái dây 018. Bởi vì là cái dây 20 này nó có cái độ mềm dẻo cực kỳ luôn, tức là nó có cái độ biến dạng rất là lớn. Và đây là tôi đi cái dây 20-20 vào cái răng nanh.
And look at that. Và chúng ta hãy nhìn ở đây. Check the archway. Hãy kiểm tra cái hình thể cung răng, hình dạng cung Cusp răng. in, Răng nanh đã được đưa về cung. bicuspid was rotated. We expanded the Cái first răng bốn đã and được second xoay molar. lại. This bicuspid is the one that was my point in reference in stayed Chúng ta right nhìn thấy there. rằng là cái răng số 5 ở bên phải đã là cái răng vị trí tham chiếu cho các cái răng trên cung bên phải. Ở đây đường giữa thì đã được chỉnh hơi lố sang bên trái. In the anterior part, passive in the posterior. Và nên thấy là các cái ở đây thì các cái mắc cài ở phía răng trước là chủ động và mắc cài phía sau là thụ động. To make the anterior posterior movement in the posterior part. Nếu mà chúng ta không có cái thụ động ở cái răng sau, chúng ta sẽ rất là khó có cái dịch chuyển theo chiều trước sau của các cái răng sau. Vì đấy là lý do mà cái kết hợp giữa cái mắc cài chủ động ở phía trước và thụ động ở phía sau nó có ý nghĩa. Non-extraction, Và đây là cái ca mà tôi đã điều trị không nhổ răng, chỉ với 2 dây cung, và tôi đã làm rộng cung răng, điều chỉnh được cái đường giữa. before Trước điều trị and after. và sau điều trị. Sure. Okay, I want everybody to listen again. Okay. Sorry? Yeah, asking me every second. Yeah. Cho em hỏi là cái nút stop ấy, thì ở cái vị trí răng tay hàng nhỏ ấy, thì vật gì sẽ đặt lên từ những dây răng đầu trên cung 18 hay 2 hay là cái giai đoạn 20 này? So, no, it's okay. She wants to ask if the stop you place at the premolars, you place it right away at the 080 9 wire, or you wait until the 2020. You have to put the stops since the first wire. Always. Thì câu trả lời là chúng ta phải đặt cái stop là ngay từ cái giây đầu tiên, đúng không ạ? But you don't keep the stops in the same place. Nhưng mà chúng ta sẽ không đặt cái stop này làm sao để ở mãi một vị trí như cách chúng ta nhìn thấy vừa nãy. Chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều các cái ca lâm sàng ngày hôm nay sẽ thấy rằng là mỗi một cây thì chúng ta sẽ có cái cách đặt stop thay đổi. Especially with the first wires, which are the one wires. Thế nếu chúng ta không đặt stop ở cái dây cung đầu tiên, ví dụ như là cái dây cung tròn như này, It's going to start to slide. thì dây nó sẽ trượt. That wire is going to start to slide back. It's going to shift. Và nó sẽ bị trượt trong đây là nó sẽ chọc vào má. Asymmetries, but the way the wire it's going to move, it's going to be pinched in the back. You cannot, please don't do it. Never ever with the system put wires, especially the first Ta thấy wire. rằng là với cái hệ thống mắc cài này chúng ta buộc phải sử dụng stop ngay từ dây cung đầu And tiên. you're going to have to keep the stop during the whole treatment. But that Và is- dùng stop toàn bộ trong cái quá trình điều trị. they're going to stay in the same place. You're going to Nếu have không thì là cái dây cung nó sẽ không ở đúng chỗ. That's the most important thing for me. Đấy là điểm because rất là that's quan trọng your đối với tôi đó. anchorage. And I'm going to show you cases in the extraction cases that you can Tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy với những cái ca mà có nhổ răng ấy, depending where you're going to put the stops. thì cái vị trí mà chúng ta sẽ đặt stop như thế nào. Any other question now? Có thêm câu hỏi nào nữa không ạ? Now let's see the face. Chúng ta hãy cùng nhìn Let's see the mặt smile. nghiêng và nụ cười của bệnh nhân. Look at the smile. Đây là nụ cười. This is a very old case, and I love this Đây case. là It's one of cái the ca first từ ones rất I lâu did của with tôi this rồi và tôi system. rất là thích cái ca này. Look at this. You can hardly see any tooth here. Chúng ta rất là The hầu như midline không is nhìn off. thấy cái răng ở phía cung bên phải. But look at the Đường giữa thì profile. là The profile was
very straight. Nhưng mà mặt If nghiêng của we bệnh would nhân have rất là done nghiêng. extraction, we would have Nếu messed mà all over the chúng face. ta nhổ răng của bệnh nhân này thì So sẽ làm cho here, mặt nghiêng của bệnh can nhân you xấu see the hơn. midnight hour shift? Ở đây ảnh That cười was này the các bạn first nhìn thấy là đường wire. dưới nó đã được thẳng And lại. the stops were right here. Chúng ta nhìn thấy rằng là cái stop ở đây tôi đặt ở cái chỗ răng hàm nhỏ phía bên trái này. Check the midnight. This is already with 20. Kiểm tra Check the cái đường midnight. giữa đi ạ. Đây là dây cung đang đi How it dây cung started to 20 shift. 20. Still, Các nhìn thấy đường the giữa nó vẫn stops đang were chuyển. right here. Ở đây stop vẫn đang So ở check phía the bên này, smile ở here. chỗ Can răng you 4 răng see 5. how it's getting wider? Nhìn nụ cười của bệnh nhân có thể thấy nó đã được mở rộng hơn. And you can start to see the teeth on the right side. How Chúng ta có thể it's improving the nhìn smile. thấy răng ở bên phải đã được lộ ra, tức là cái nụ cười đã được cải thiện. The midline, it's already on. Ở đến bước này thì là đường giữa đã thẳng hoàn toàn. This is overcorrected. But Ở this đây is đường a giữa line. đã I don't chỉnh see quá, the nó hơi corridors lệch sang bên trái. anymore. Và ở đây ta thấy rằng là chúng ta không còn có cái If hành I lang would miệng have nữa. done extraction in this case, Nếu mà tôi nhổ răng cái trường hợp này the smile would be constricted thì cái nụ cười của bệnh nhân nó sẽ bị thu hẹp with big corridors. với cái với cái hành lang miệng rất là rộng. Look at that smile. Hãy nhìn cái nụ cười này, How it changed totally. nó đã thay đổi hoàn toàn như thế nào. Why? Because I didn't do extraction. Bởi vì ở đây tôi đã điều trị mà không nhổ You răng. can correct midlines. Avoid extractions. Như vậy là gì, tôi đã có thể điều chỉnh được And đường with the right giữa, wires, điều chỉnh được chen chúc rất là nặng mà chỉ be bằng sử very dụng dây cung. patient. You have to be very patient here. Với những cái hợp này chúng ta phải rất là Let the kiên wires nhẫn. work. Chúng ta hãy để cho dây cung nó làm việc, đừng vội, And there you go. và chúng ta sẽ thấy. Okay. Doctor, you were asking about the stops. Let's see this exercise. Okay? Bây giờ bác sĩ có vừa hỏi về vị trí đặt stop, chúng ta hãy xem. This is one of the most difficult parts for me because you have to get used to see, to understand how the teeth are going to move. And at the beginning, it won't be easy for you. Thì đây là cái phần mà có lẽ là khó đối với tôi để giải thích kỹ, để giải thích cho các bạn, nhưng mà chúng ta sẽ dần dần quen So với let's sao do cái cách different chúng ta scenarios. nhìn xem là làm thế nào để mà răng nó And được do di me a chuyển. favor, Chúng ta I sẽ will xem explain nhiều this các and cái you kịch have bản khác question, nhau, please và interrupt. các bạn hãy nhớ là nếu mà có băn khoăn gì thì cứ Like ngừng the tôi lại doctor để did. hỏi. Don't wait till the Giống end. như là vừa nãy có bác sĩ đã dừng tôi và hỏi, đừng đợi Okay. đến cuối, So có băn let's khoăn gì hỏi assume luôn. that you have an Giả extraction sử như case. là đây là cái trường hợp mà chúng ta có nhổ răng. You don't want any flaring. Chúng ta không muốn các cái răng phía trước nó bị ngả ngoài. And what you want to do here is Bạn to muốn làm gì? Điều bạn muốn ở đây là chúng ta muốn là cái răng nanh nó được đi xa, đúng không ạ? Đưa nó về cung và đưa răng cửa bên về cung. you're going to be able to close most of the space Bạn sẽ có thể đóng tất cả các cái khoảng without putting any closing loops or mà không cần phải chain dùng of glass. không cần phải dùng Here we các go. đóng khoảng hay là chụp chuỗi. So Chúng ta sẽ thấy we don't các bạn hãy want the xem front nhé. teeth to move forward. Ở đây So chúng we ta have không two options here. răng cửa đi ra trước, nhưng chúng ta có hai lựa chọn. We can put a stop mesial of the central incisor and mesial of the central incisor. Chúng ta có thể đặt stop ở hai phía gần của hai cái răng cửa giữa như thế này. I don't want to put distal to the lateral because I want these two to move forward. Ta không muốn đặt stop ở phía xa của răng cửa bên vì tôi muốn cái răng cửa bên này nó đi ra trước. If this lateral would be aligned with this central incisor, I would have put one stop mesial and one stop distal to the lateral and into the central incisor. Nếu như But răng cửa since bên I want to mà move this nó one nhập với forward, lại răng cửa giữa ấy, thì tôi sẽ đặt cái stop là một cái ở phía gần và một cái ở phía xa của răng cửa giữa. Nhưng ở trường hợp này ấy, là tôi muốn cái răng cửa bên nó đi ra trước, cho nên là tôi đặt hai cái stop ở phía gần của hai cái răng cửa giữa. so what's going to happen here? Let's try to Để visualize chúng ta here. hãy tưởng tượng chuyện gì xảy ra ở đây.
What's going to happen with the laterals? Đấy, cái răng cửa bên They're going to go into the arch. thì nó sẽ đi ra trước để đi vào khung răng. What's going to happen with the cuspid? Với răng nanh thì sao? They're going to go into the palate and Nó sẽ distal. đi về phía trong và về phía xa. And the wire here is going to start to slide distally. Và dây cung ở đây thì nó sẽ trượt ra phía xa. So we can see it here. Laterals, they Chúng ta will có thể align. nhìn thấy ở đây là răng cửa bên nó sẽ được làm đều, nó sẽ được ra trước. The cuspid goes into the palate. Răng nanh sẽ đi vào phía trong, phía vòng miệng. And the wire slides Và dây distally. cung sẽ trượt xa. So when you do this, Như you're vậy going khi to bạn cut làm như vậy, right distal to the molar and it won't be bothering the patient. But after a couple days, the wire is going to start to slide back because it's sliding mechanics. And don't forget, these are passive brackets, right? chúng ta nhớ rằng là cái phía đằng sau ở đây ấy, là mắc cày của chúng ta là mắc cày thụ động. Đúng không ạ? Nhưng nó sẽ cho phép cái dây nó trượt ở ra sau dễ dàng. Okay, so let's see here. Centrals, Chúng ta hãy nhìn thấy ở đây răng cửa giữa, laterals. răng cửa bên. Now, what's going to happen with the cuspid? Chuyện It's gì going to xảy start ra to với slide răng distal nanh? Nó sẽ lại tiếp tục trượt ra and phía into the xa arch. và đi vào bên trong khung răng. And I am not going to say that you're going to close the whole space, but you're going to close most of the space. Tôi sẽ không nói với các bạn rằng là cái răng nanh này nó sẽ tự đóng khoảng hoàn toàn và khoảng không được đóng hoàn toàn, nhưng mà tôi sẽ nói rằng là cái khoảng nó sẽ được đóng gần hết chỉ bằng cái dây cung làm đều này. Now, follow me here. Very important. Hãy theo tôi ở đây nhé, điều này rất quan trọng. Let's assume that Giả you dụ did là extraction and you don't want to lose any anchorage. giả dụ là chúng ta ở đây nhổ cái dòng gấu này và tôi không muốn bị mất neo chặn một chút nào, You don't want the back teeth to move forward. không muốn các cái răng sau bị di gần. So what I did here is you have one stop here, Thì cái điều mà one tôi stop làm here. là tôi sẽ có một cái stop ở phía trước, So the teeth, they will move forward. thì các cái răng nó sẽ không di chuyển ra trước. And when you have a stop here and a stop here, Và nếu it's maximum anchorage. nếu như chúng ta có stop ở cái vị trí mà ông chỉ chỗ răng hàm The wire cannot slide distal. hàm nhỏ ấy, thì tôi thấy rằng là chúng ta sẽ có maximum anchorage, dây cung nó sẽ không bị trượt ra phía xa nữa. So what's going to happen with this cuspid? It's going to move towards the palate. Thì cái chuyện xảy ra là cái dây cung ở cái răng nanh đấy nó sẽ đi vào phía trong nhiều hơn. So that's for maximum anchorage. Thì như vậy đấy là trong trường mà tôi muốn có là If you neo don't chặn want tối the đa, back teeth to move không forward. muốn các cái răng sau nó di chuyển ra trước thì tôi đặt thêm stop ở cái vùng răng sau. By putting these stops, you are creating the maximum anchorage. Thì chỉ bằng cách đặt stop như này thôi chúng ta đã tạo ra được cái neo chặn tối đa. And all the movements are going to be in the anterior segment. Để cho các cái di chuyển nó chủ yếu ở cái vùng phía trước. Now, let's change the scenario. Let's say, for example, that what we want to do is we want to move the cuspid into the palate, into the arch, but we also want to distalize. Đó là chúng ta vừa muốn đưa cái răng nanh về cung vào phía trong và đi ra xa, nhưng đồng thời ta cũng muốn di xa cả cái nhóm răng sau nữa. So we're going to put the stop distal to the cuspid, distal to the Khi cuspid, mà tôi đặt stop ở phía xa của răng nanh hai bên, we have the stops also on the anterior. có thêm cả stop ở cái vùng giữa răng cửa nữa. So what's going to happen with this cuspid is going to go Sẽ in xảy the ra palate and distal, and it's going to start to slide the wire distally. chuyện gì sẽ xảy ra thì cái răng nanh ấy nó sẽ đi vào trong khung răng, nó sẽ di xa và đồng thời nó cũng có cái lực di xa cái nhóm răng sau. Now I'm going to give you another trick Tôi or sẽ tip. cho bạn thêm một cái mẹo nữa. Let's assume Giả dụ là that you only want to move the cuspid into the palate and back 2 millimeters, 3 millimeters, 1 millimeter, giả dụ whatever là you ta want. chỉ muốn di chuyển cái răng nanh vào trong vòng miệng
instead of putting the stop distal to the cuspid, thì thay vì là đặt cái stop ở ngay sát phía xa của răng nanh, assume that you want to move this cuspid back 2 millimeters. thì giả dụ ta muốn là cái răng nanh này nó di xa 2 mm chẳng hạn, Put the stop 2 millimeters away from this second bicuspid bracket. thì ở đây ta sẽ đặt stop ở 2 2 mm millimeters or 3, whatever you want to move. xa phía gần của cái mắc cài răng nanh. And as soon as this wire is going to start to slide back and move the cuspid, there's going to be a certain point that the stop is going to get into touch with the bracket and it's not going to slide anymore. Tôi thấy rằng là nếu như mà cái răng nanh nó đã được xoay và nó được di xa đủ 2 mm rồi thì lúc đấy cái stop nó sẽ chạm vào cái mắc cài răng nanh, và như vậy thì cái răng nanh nó không di xa thêm nữa. Tức là giả dụ chúng ta chỉ muốn là răng nanh di xa 2 mm. And this is a way that you can move it any way you want, as Thì đó much là as cái you phương want. pháp mà chúng ta di chuyển răng theo cái cách mà chúng ta mong muốn và theo cái khối lượng mà chúng ta mong muốn. So at the end, Và như you're vậy going to thì be able kết thúc chúng ta sẽ có thể to close most of the spaces, not all the spaces, but most of the spaces, không cần hết khoảng having total control, mà vẫn có kiểm soát đầy đủ. because the front teeth from cuspid to cuspid is the interactive bracket. Bởi vì phía trước từ răng nanh đến răng nanh là cái mắc cài chủ động, You're filling the slot, và khi chúng ta đã lấp đầy cái rãnh mắc cài controlling the thì torque, chúng ta sẽ kiểm soát được độ top and doing the sliding mechanics on the back teeth. và có thể thực hiện được cái cơ học trượt ở cái vùng And you răng will sau. see cases later that Và các bạn sẽ after nhìn thấy các doing cái ca the lâm extraction sàng of the sau đây bicuspids, you're gonna end up with maybe 1/3 of that space without putting chúng ta thấy với những cái ca nhổ răng ấy or closing thì or khi coils. mà kết thúc cái giai In đoạn này extraction ấy, cases thì like hầu như this. là cái khoảng nhổ chúng ta đã đóng được chỉ còn lại khoảng 1/3 khoảng thôi chẳng hạn để cần đóng. So you can have all different scenarios. Let's assume Như vậy chúng ta có thể có nhiều các cái kịch bản khác nhau. Giả dụ là that here in the back you said, this bicuspid, I want to move it forward 2 millimeters because it's giả on dụ the edge là to các edge. cái răng sau này chẳng hạn, tôi muốn là cái răng hàm nhỏ nó di gần 2 mm ra trước. So what I'm going to do is, Điều mà instead tôi of putting muốn the là stop điều mà tôi làm là thay vì đặt stop mesial to the bicuspid, ở phía gần của răng nắp, I will put it whatever I want, 2 or 3 millimeters. It depends how much I want to move it, loose anchorage there. thì tôi sẽ đặt nó ở 2 hay là 3 mm, nó sẽ tùy thuộc vào cái lượng mà tôi muốn mất nhau chặn, tức là muốn cái răng nắp này đi ra trước. And you can do it with sliding mechanics. And I like to use what we call memory chain. And we're going to show later the memory chain. I use a lot of memory chain. I don't know if Thì you're chúng ta sẽ familiar làm với with cái cách memory mà chain. tôi gọi là memory change, tức là thay đổi cái tính nhớ của dây cung. Cái này tí nữa tôi sẽ giải thích. Các bạn ở đây có ai biết không ạ? It's a little bit more expensive than traditional, but the beauty of the memory chain is that it's 30% thinner, and obviously it has memory, and you don't have to change it every single appointment. So even though it's a little bit more expensive, you won't have to change it, and you're Thì ở đây saving ông đang time and nói là money. sử dụng cái chum chuỗi mà nó có cái tính nhớ. Thì cái chum này nó đắt hơn với lại cái chum chuỗi thông thường, nhưng mà nó tức là nó không có bị biến dạng, nó nhớ của chúng ta hầu như không phải thay chum chuỗi qua mỗi lần hẹn. Now, please don't do this. Bây giờ thì có một cái điểm mà chúng ta không nên làm. Never, ever, ever. This is a slide that was given to me when one of my best friends that lives in the US. Okay. Đây là cái slide mà một người bạn của tôi ở Mỹ có chỉ cho tôi.
this. Can you see the wire here? Look at this cuspid. How it's rotated outside. So if you're going to put a continuous wire, what do you think is going to happen to these lateral incisors? Even though you put a stop here. Look what's going to happen. You're going to start to blur those teeth. And you're going to be in a lot of problems. So something that we're going to show you in the afternoon when you have cases like this. Một vài cái điểm mà tôi sẽ chỉ cho các bạn trong chiều nay khi mà các bạn có cái ca lâm sàng như thế này. Instead of putting a continuous wire, Thì thay vì chúng ta đặt dây liên tục, we're going to use sections of wire chúng ta sẽ phải dùng dây cung phân đoạn in order to avoid this. And we'll show you để the tránh cases cái này, in và a tôi minute. sẽ cho các bạn xem ca lâm sàng ngay sau đấy. Because at the end, Bởi vì kết thúc you might end up with this. chúng ta có thể kết thúc như thế này. And that's one of the reasons doctors that they start to use the system and they don't understand what they're Đấy doing. là cái lý do vì sao mà các bác sĩ khi bắt đầu sử dụng hệ thống mắc cày này mà không hiểu rõ They hate the system thì họ lại không thể thích cái hệ thống này, họ ghét nó. and they blame the system Họ than phiền, họ chê trách cái hệ thống for này the flaring. là đã làm ngả mày các cái răng. So this is the key. Don't forget, if the cuspids are Cái rotated điểm chìa khóa, cái điểm outside, khóa đây là gì? rotated Là outside, các cái răng mà nó đã never bị ever xoay và nó bị ở phía put ngoài a như này continuous wire. thì chúng ta không bao giờ được dùng dây cung liên tục. It doesn't matter how many stops you put and where you're going to put the Không cần stops. biết là bạn đặt gốc nhiều bao nhiêu, nó sẽ vẫn bị flaring, vẫn bị ngả mày. On the other hand, if the Còn một cái cuspids cách khác, nếu như mà cái răng nanh ở đây are going to be rotated into the other direction, inside, nếu mà tôi muốn nó xoay nó về phía trong then you will have a problem. thì chúng ta cũng sẽ có vấn đề. If you get cases like this, Nếu mà bạn có cái ca lâm sàng tương tự thế này, the only way to fix it, cách duy nhất để giải quyết it would be by doing extractions. thì có nghĩa là chúng ta phải nhổ răng, And then create a space tạo khoảng and bring them back. và kéo lùi cái răng nanh. So when you do self-ligating cases, it's very important for you to visualize what's going to happen Khi with sử the dụng teeth mắc cày, as soon as you place the wires. phải hình dung ra được là chuyện gì xảy ra với các cái răng khi chúng ta đặt dây cung. Because the forces that move the teeth Mà làm di chuyển các cái răng in these cases, ở những cái trường hợp như thế này they come from the wire and the bracket placement. thì nó sẽ đối lập giữa cái dây cung với lại cái vị trí đặt mắc cài. I'm going to show you one case Tôi sẽ chỉ cho that các bạn I hope một it cái will never happen to you. phẫu thuật vị trí rồi và So here I was in trouble because still, this is the worst kind of occlusion that you can have, edge to edge. We know that. So we started with the sliding mechanics here. Ở đây tôi bắt đầu với cái khoa học chuẩn đoán dưới bên phải này. Wow. And look at this. Look, the overjet. Here it was edge to edge. We already have a good overjet, overbite, good overjet, overbite, and you see how we keep sliding everything to the left? Và đây chúng ta vẫn đang tiếp tục trượt các cái răng ở phía sau bên nhà. Okay. We have the floor. We slide in here. Ở đây The chúng midline is improving. ta có để bảo khoảng phần giữa
the O18, we put the coil to make space for the cuspid. Trên là dây 018 và sau đây And tạo khoảng cho các ngách. why I put an O18? Tại sao tôi đặt dây 018? Because as soon as I had the space, I bonded the bracket, Bởi vì là ngay khi mà tôi có đủ khoảng, tôi sẽ đặt mắc cài vào trong and then with the O18, I went và với cái dây 018 and started to pull. thì tôi That's why I had to go back to an O18. With a 20 by 20, I wouldn't be able to do that. đi lại dây 018 không phải dây 20. Now, look at this. I'm still edge to edge. Các bạn có thể nhìn thấy đây thì bên khớp cắn bên phải vẫn đang ở On the left side, I fixed the problem. Class 1 canine, class 1 molar. hết rồi, răng nanh và răng hàm thì We're in good shape. ta But this is something that, in my mind, it's unacceptable. bởi vì bên tôi thì khớp cắn bên này vẫn đang ở không chấp nhận được. So how I'm going to create the space? By doing stripping. Vậy thì tôi sẽ phải tạo khoảng ở đây là bằng mài kẽ. And the way I like to do stripping is I put separators. Cái cách mà tôi mài kẽ là thế này, đầu tiên tôi sẽ đặt chung tách khe đã. I leave the separators for one appointment because I know they're very uncomfortable for the patient. Tôi để cái chun tách khe đó trong một lần hẹn, nó khá là khó chịu cho bệnh nhân. So you agree with me that in this case what we have to do is do some stripping here and use that space to move the bicuspid forward. Thì các bạn đồng ý And we're going to go tooth by tooth. chẳng hạn thì là cái cách giải quyết chính là chúng ta One by mài one. kẽ một chút, đúng không ạ? Và để di gần cái răng nanh. Thì ở đây là tôi mài kẽ lần lượt từng răng một. I rebonded all these teeth, Tôi gắn lại tất cả các cái răng này. but look the lower arch how it looks much better. The bone and the gingiva looks much better. And the midline, it's not perfect, but it's much better. You remember that it was almost more than a 2. Now it's like 2 or 3 millimeters. That's the best I could. So I did the stripping and I started to pull tooth by tooth until I achieved a class 1 molar, a good bicuspid interdigitation. I don't like, I mean, it's much better, but this cuspid, I blew it. The patient was already very tired of treatment and she just wanted the brackets off. And here, the only thing that I regret is that I didn't rebond this cuspid and change a little bit the angulation. Then it would be a very, very nice case. An excellent case. The midline is off approximately 2 millimeters. Class 1 molar. The bicuspids here, I don't have a problem because they are not edge to edge. On the left side, we have class 1 molar, class 1 canine. And that's the way we finish the case. Unfortunately, in my practice, I get a lot of cases like this. They do come with me, and they are sending to me when there are cases that are in deep trouble. And they are very difficult because you have to deal with patients that are angry. The parents are angry. She has a question. I have a question. Do you have use a stop in this scan? Yes. I was moving my stops everywhere here to move the teeth. Where I have the stops? Okay, I'll show you. Here, I have my memory chain, that's why it's difficult to see. Here, at the beginning, can you see it right here? One here and one here.
one here, and then I have the memory chain on top. Okay? And that's, I put it right there because I didn't want the upper arch to move neither back or forward because I had the problem of the cuspid here. So I got my, can you see here the frenum? Can you see here the frenum? Yeah. The frenum, right here. And it's right there. So that's my midline. So I have my stop here and here because I don't want this teeth to move neither left nor right. I want to keep right there at my midline. So it stays there all the time. Okay? Then in the lower, I was changing, I don't know if you can see this stop here. Let me see if I can. So, right here, it's one of my stops because I didn't want these two to move anymore. Then the other stop is right here in between these two teeth. Can you see it here? Right there. And then I have the memory chain to the lateral and it was shifting because I didn't want these two to move to the right side. Right? Here. My stop is here because I didn't want this one to move. So first I pull this one. My stop is here, the memory is underneath, and then with sliding mechanics, I was moving this towards the left. And the stop was right here because I didn't want this to move forward. So you have to play with the stops. On this side, doctor, as you can see, there is 0 stops. 0, because you want all the teeth, you want to slide them to the left side. And here, in this area, right here, that's where I had my stops. All my stops were on the left side. On the right side, there was nothing, and I was doing sliding mechanics. I treated this case only with sliding mechanics. You're going to see some cases later on in the afternoon that sometimes I use sliding mechanics, and sometimes I use bodily movements. It depends what I want to move. Here, I wanted to move tooth by tooth in order to be able to achieve. It took me maybe a little bit longer, but what I wanted to do is I wanted to try to place every tooth exactly where I want. And you have to be very patient. You have to go tooth by tooth. That's the way I do it. Okay? So is it perfect? No. Are these difficult cases? Yes. So we went from here to here to here to here. How many wires? 3 wires. That's it. In the upper arch, we went 20 by 20. Then we have to go to an 018 when we took the coil and go across back. And then again I went back to the 20 by 20. And in the lower arch, I put a 20 by 20. I did my sliding mechanics, and at the end I put a stainless steel. Any other question? Okay, they asked me also to talk about expansion. Chúng ta cũng có hay được nói về gọi là nong hàm, đúng không ạ? Many years ago, Rất nhiều năm every trước single đây, case like this, I used to put a half expand. với mỗi một cái ca tương tự như thế này thì tôi sẽ đều phải dùng nong hàm trên, đúng không ạ? I don't use path and expanders anymore. Bây giờ tôi không cần phải dùng cái nong hàm trên nữa, cái khí cụ nong hàm trên nữa. What's the first thing I'm going to see? Cái điểm đầu tiên tôi nhìn thấy ở đây là Number gì? one, Thứ nhất đó là do I have bone here? ta có xương ở đây không? The answer is yes. Câu trả lời là And có. I'm going to check the rotation of the cuspid. Ở đây tôi sẽ kiểm tra cái sự xoay của cái răng nanh.
if it's gonna be rotated on the opposite sides, which is outwards, and the wire goes this direction, Nếu there is no way I'm gonna put a continuous wire. nếu như mà cái răng này nó xoay ra phía trước như thế này, và nếu mà tôi đi dây vào ấy thì ở đây nó sẽ làm cho cái răng này ra trước, và như vậy trong trường hợp này là tôi không thể nào đi được cái dây cung liên tục. Now, check the rotation of the Chúng ta hãy kiểm here. tra cái độ xoay của cái It's răng nanh. inside. Can you see? Nếu mà nó xoay ở bên trong ấy, In a case like that, và nếu mà nó xoay ở bên trong, you can put a 0.014 wire instead one. thì ở đây chúng ta có thể đi dây cung liên tục, dây tròn 014 ngay từ cái ngày đầu tiên gần mắc cả. Các bạn có thể nhìn thấy cái stop ở đây. And in this case, what I wanted to do is I wanted to expand in the posterior, and also the central incisors, they were retro inclined, and I wanted to give them a little Thì bit of với cái force. ca này á, là tôi muốn nong một chút ở phía trước, nhưng mà đồng thời là ở cái răng cửa That's giữa đây why ấy, I nó put- hơi ngả and I trong, decided to nên put là a tôi cũng hơi continuous muốn arch. nó ngả ngoài một tí. Trong trường hợp này tôi đặt được cái dây cung liên tục. If those teeth, Nếu các cái răng này, central incisors, hai cái răng cửa giữa ấy, they wouldn't be retro inclined, mà nó không có bị nghiêng trong, nó không bị ngả trong, I will never ever put a continuous wire tôi right sẽ there. không đặt một cái dây cung liên tục ở đây. I would have put sectionals here, Tôi and sẽ I đặt will dây show you cung phân later đoạn on. ở đây, và tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy tí nữa. Expand the posterior first, Tôi sẽ làm rộng cung răng ở phía bên and trước, then go for the interior. và sau đó thì mới đi ra phía trước. Now, can you do it with this system because it's passive in the posterior Chúng ta and có thể làm interactive được in cái the này interior? bởi Yes, vì nó you can là put a passive continuous arch wire. ở phía sau và chủ động ở phía trước. So again, and I know I already told you, and I'm going to be repeating it all day long. Check the cuspids how they are rotated in. Và ở đây chúng ta nhớ là phải kiểm tra xem là cái răng nanh nó xoay vào phía trong hay là xoay ra phía ngoài. Nó xoay ra phía ngoài chúng ta cũng buộc phải đi dây phân đoạn. So I put the 014, Ở đây là tôi đi dây 014. and guess what wire is this? Các bạn đoán đây là dây gì ạ? Ở cái hình dưới. Yes, 20 by 20. Đúng rồi, 20-20. I don't have other wires. Tôi chả có dây nào khác đâu. Can you see the stops right here? Các bạn có thể nhìn thấy cái điểm đặt stop ở đây không ạ? So I already have the central incisors where I want because they were Ở đây tôi ready đã to có cái răng cửa nó ngả đúng cái vị trí tôi muốn rồi. check how it started to expand. Kiểm tra các bạn thấy ngay là nó đã bắt đầu đặt cầm You put the 20 by 20 with the stops on the front edge đi dây 20-20 với cái stop ở phía and đằng let the trước, wire work. và chúng ta Don't để do cho nothing. dây Just không see có the làm việc. patient every month or every 2 months. You want to bring the Chúng ta không patient cần every phải month làm so gì you can cả. charge Chúng him. ta sẽ chỉ Bring kiểm the tra patient. bệnh nhân hàng tháng định kỳ hoặc là 2 tháng một lần. Now, some patients are going to complain and they're going to say, "You're not doing anything. Why should I pay you?" Có thể That's the một way số they bệnh are. They don't nhân đến think xong rồi sẽ we're than doing phiền rằng anything. là tôi tại sao tôi trả anh mà anh đến khám anh chẳng làm gì. So what you can do in these appointments, Bạn and có I thể be làm ở honest with mỗi you, cái this lần is hẹn what như I thế do này. sometimes. The patient comes, I open the doors, take the wire out, clean the wire, put the wire Thì back, có nghĩa là bệnh nhân close the đến, doors, see the tôi next appointment. tháo ra, tôi mở dây ra, That's tôi what làm we sạch know. dây xong rồi tôi đi lại dây. Đấy là những cái điều mà tôi làm. And here we go. Và đây 2 wires. có 2 dây. Can you achieve expansion? Yes. Chúng ta có làm được nong hàm không? Nong hàm Without all the expander? Yes. không cần cái khí cụ nong vòng miệng. Can you achieve this with passive brackets? I'm not sure. Chúng ta có thể Because làm the được cái điều problem này is the front với end. cái mắc cài You might be getting đồng a lot of không? flaring Chắc and chắn all là expansion. bởi vì chúng ta sẽ không kiểm soát được cái độ flaring ở phía đằng trước. And again, with these brackets, they're interactive in the interior, passive in the Nhớ posterior. lại là với That's cái mắc why cài you can này achieve the chúng expansion ta in the giao đèo posterior có arch. được cái sự chủ động ở phía đằng trước và thụ động phía đằng sau, nên phía đằng trước chúng ta kiểm soát được độ top, nên là chúng ta You làm have cái to độ be nông rộng careful hai when bên. you have the wire like this. When you cut the wire distal to the second molar, as soon as these teeth they're going to start to align, the wire is going to start to slide back and it's going to be pinching the patient. So you have to bring the patient like every 2 or 3 or 4 weeks in order to be able to cut the wire Chúng ta distal to lưu ý the một molar. điểm là ở cái bước này ấy, khi mà
cái dây cung nó bắt đầu làm đều, làm rộng ấy, thì cái dây cung nó có thể trượt tới phía sau và nó sẽ bị chọc má, nên là chúng ta nên đặt hẹn bệnh nhân chỉ 3-4 tuần để chúng ta còn kiểm soát và cắt dây thừa. So in summary here, Tóm rotation tắt of the lại chúng ta thấy cusp, rằng là ở đây ấy, thì cái sự xoay the của cái central răng nanh, incisors are rectocline, they có can put a răng nanh continuous xoay arch. trong, đúng không ạ? Cái răng cửa giữa thì nó ngả trong, nên là ở đây chúng ta có thể đi được dây cung liên tục Before and after. trước và sau của chị. When you have V shapes like this ones, Khi chúng ta có cái cung răng hình chữ V như thế này, same story, no problem. Check the rotation of the cuspids. cùng một câu chuyện như lúc nãy, trước tiên chúng ta phải kiểm tra cái độ xoay, cái xoay của cái răng nanh ở đây. Here, you can start either with an 018 or 018, 0014 or 0018. If you can put a 0018 since day one, do it. Thì ở đây chúng ta sẽ có thể đi dây 14, 014 hoặc là 018. Nếu mà có thể đi được dây 018 từ ngày đầu thì chúng ta nên đi dây 018. And sorry. Another thing very important. Don't Một cái forget điểm to nữa put rất là your quan trọng, earlobes. đó là chúng ta đừng quên nâng khớp. Okay? Please. Always open the bite. Always, Chúng ta luôn always. luôn So phải the same way you're mở gonna put khớp, stop, đúng you're không gonna put the earlobes to Khi open. mà chúng ta đặt nâng khớp thì chúng ta luôn mở khớp để cho thuận lợi cho cái di chuyển. Oops, so. Here we go. Chúng ta tiếp tục ở đây. By now, we are ready to put the 20 by 20, and there's Đây chúng ta đã sometimes có thể đi được dây 20 that you may 20 need và a đôi little khi help. ấy, thì chúng ta có thể cần một chút cái So what you hỗ trợ. can do is you can put some lingual buttons or couple buttons in the posterior teeth. Chúng ta có thể dán một số các cái nút ở mặt trong của các cái răng sau này để xoay. And use some cross elastics. Và Why not? ở mặt trong này chúng ta kéo chun chéo ở trong ngoài để hỗ trợ cho cái nong này. And here we go. Và đây là chúng ta tiếp tục. Now, look at this case. Bây giờ chúng ta hãy xem cái ca này. Would you consider to put a continuous arch wire? Các bạn có Or đi sectionals? một cái dây cung liên tục hay là dây cung phân đoạn với trường hợp này? Các bạn nghĩ thế nào? Okay. When I look here, we have a V Nếu mà tôi shape. nhìn ở đây, chúng ta thấy chúng ta có một cái cung You hàm see the cuspid hình chữ here? V. Có thể nhìn thấy răng nanh ở đây. They're rotated inside. Nó xoay ở bên trong. And here, Và we ở have đây ấy, some space for the chúng laterals. ta có một chút khoảng cho răng cửa bên. So first what I'm going to do, Vậy thì điều đầu tiên tôi làm, I'm not going to put the laterals. I'm going to make this exactly. I'm going to put my stops here. thì ở and đây put nhá, some tôi tubing here so sẽ it's làm not đúng bothering như the cái patient. cách lúc nãy đúng không ạ? Ở đây Start tôi to develop the sẽ arch. đặt stop ở giữa hai răng cửa, đúng không ạ? Và bắt đầu mở rộng khung răng. Tôi sẽ chưa đi dây răng cửa bên một. And then Sau I đó can thì go with my 014 tôi có thể đi với cái dây 014 and then go after the laterals. và có thể đi vào So cái răng every cửa case is bên. different. Mỗi một ca là khác nhau, đúng không? And look how easy it is when you see the pictures. Các bạn có thể thấy rằng là khi chúng ta xem ảnh bệnh nhân thì chúng ta có thể nhìn nhận ra các vấn đề rất là dễ dàng. That's why I take so much pictures. Đó là lý do All mà these tôi chụp ảnh decisions, bệnh nhân của tôi rất là I will nhiều. make them with the pictures, not in the mouth of the patient. Các cái quyết định của tôi ấy, thì tôi thường quyết định khi mà tôi xem lại ảnh bệnh nhân, chứ không phải là tôi quyết định làm gì khi mà tôi xem trên miệng. And there we go. Và đây chúng ta tiếp tục. One more time. What I want to do
is I want to get to my 20 by 20 as soon as possible, and the Và stop cái is điểm right mà tôi here. làm ở đây là tôi đi được cái And tia right 20 here. sớm nhất có thể. Ở đây cái stop tôi cũng đặt ở cái chỗ này I từ don't trước. want flaring. Tôi không I muốn just răng want bị the ngả ngoài. wire to work towards distal Tôi chỉ muốn dây cung and nó làm việc ở phía express đằng sau lateral thôi. and posterior. Và nó thể hiện cái lực sang bên và ra sau. So here is my lower arch, which is no Cũng problem. hàm dưới của Doesn't tôi look đây a không có problem, vấn but đề. nothing Nó có một chút big. chen chúc thôi thì không có cái gì And I nghiêm already trọng. have my 20 by 20. Ở đây tôi vẫn đang có Upper dây and lower. 20 cả trên cả dưới. I finished my case. Also, I was doing Tôi kết thúc ca everything của else that I tôi, needed. điều chỉnh mọi cái mà tôi cần. Okay. Now, let's see another scenario. Để chúng ta hãy xem một cái kịch bản khác. Let's go with the sectionals. Chúng ta phải đi dây cung phân đoạn. By now, I'm pretty sure that everybody's seeing the same thing that I am seeing. First, Ở đây tôi how sẽ is rất the là crossbeam? vui nếu như tất cả So chúng very ta loud. nhìn Boom, nhận I know giống nhau. for Các bạn có sure thể nhìn thấy I đây là cannot gì? put Cái răng nanh làm a sao để nó bị continuous xoay ra wire. bên ngoài. Forget Và khi about mà it. chúng ta This nhìn thấy như wire. thế này, chúng ta That's biết number rằng one. là chúng Number ta two, sẽ can you see không all thể the đi dây cung liên bone tục. that I have here? Các bạn có thể nhìn Beautiful. I thấy will cái be able to do the expansion. lượng xương ở đây không ạ? Ở đây chúng ta hoàn toàn có thể nong cung hàm sang hai bên. Now, can I do a little bit of flaring here? Yes. Chúng ta có Because thể you hơi hear ngả that ngoài răng cửa pressing đây fine. không? Được, So, răng cửa in dưới my nó hơi mind, ngả trong I một chút. know exactly what I have to do now. Thì như vậy trong And đầu I tôi biết know chính xác là for tôi sure cần phải làm gì rồi. that something that I'm not gonna do is to put a continuous wire Điều mà chắc here, chắn tôi biết là đầu tiên because tôi sẽ as không if I thể do that, đi what is cái dây gonna cung happen, liên tục ở even đây, if I put bởi stops vì cái răng here, nanh nó xoay xa ở đây, cho nên là nếu tôi đi dây cung liên tục, kể cả tôi có đặt stop ở phía trước, I'm gonna flare those teeth, thì and I tôi don't sẽ want nằm to do ngả that. ngoài các cái răng này rất nhiều và tôi không muốn như vậy. So that's my key. Two things I check. The Đấy là cosmetics, điểm chính của tôi. and if I have some bone. Thứ nhất là tôi kiểm tra xem là răng nanh nó xoay thế nào, và thứ hai là kiểm tra xem có xương ở phía bên ở phía ngoài của các cái răng sau không. So what I decided to do is to use sectionals. Tôi quyết định ở đây là sẽ phải đi Start dây to cung phân expand the đoạn, posterior arch. bắt đầu bằng cái việc là làm rộng khung răng phía sau. So this is one of the very few cases that I have of transparent and power brackets. I don't like them. I have to be honest with you. I don't like them. A lot of friction. Đây là một trong những They ca break. rất là ít mà tôi sử And dụng here comes the other cái problem. mắc cài bằng sứ, tức là mắc cài Imperial bằng sứ. Tôi thấy thật là tôi không thích dùng sứ tí nào, nó rất dễ vỡ. These brackets, they have a chemical bonding, not Các cái mắc mechanical. cài này là đã có So when you try to remove them, if you want to rebond them, you're going to break them. Nó thấy rằng là các cái mắc cài này vì nó có cái It's dáng very dính difficult hóa học to rất là remove chặt, those brackets. cho nên là khi mà chúng ta tháo các mắc cài này là thường So chúng ta that tháo mắc cài means rất I là have khó to tháo do mắc cài. bends in the wire. And I don't like to do bends if possible. Và I đôi rather khi ấy, là rebond. tôi sẽ phải So dùng bends every lăn time bend a ở các cái răng patient sau comes và to tôi my không office cần bend. and want the ceramic brackets or transparent, I try to talk to them and Nếu bệnh nhân I đến khám really tôi try và to do muốn my mắc cài best not sứ, to và tôi confuse sẽ them. cố gắng Sometimes thuyết phục I bệnh nhân can, là sometimes I không can't. dùng mắc cài sứ. Tất nhiên là Okay. tôi có trường hợp là So, thành công, có trường hợp let's see bệnh what nhân we vẫn did. muốn sứ. We put sectional wire. Ở đây thì tôi đã đặt dây cung phân đoạn ở We phía sau. cinch here. Obviously, Ở đây here you have tôi to bẻ cinch. dây ở đây đúng không ạ? Tôi bẻ dây ở phía gần của răng 4. What wire can you put there? Whatever you have. Dây nào bạn Don't có thể spend đặt. a lot of money. Don't waste money putting a Tamso wire, a copper knife that's Dây just going to nào have ở copper đây cũng wire. được, It's chúng ta not không worth mất it. không Whatever lãng you phí have in bằng your office. dùng If dây you have đồng an hay gì eye đó ở tie, cái vùng round vấn đề. wire, rectangular, Dây or tròn, what, dây điện, coaxial, nào mà bạn có whatever thể đi you được. have. Just put something there. And obviously in the front teeth, don't put anything. Ở phía trước chúng ta đừng có đi dây gì cả. Okay. Why? Like I already explained many times, and I'll do it again. No problem. Tại sao tôi đã giải What thích trước will rồi, bây happen giờ tôi sẽ giải thích lại. if I put a continuous wire? Look what will Chuyện happen with gì the wire. xảy The wire ra goes forward, nếu and mà tôi đi then dây cung liên tục thì chúng ta thấy rằng là dây nó sẽ đi ra trước và nó sẽ oh, sorry.
what happened with the wire there? Chúng ta The nhìn thấy cái direction chuyện that xảy follows the ra wire, với that's cái dây not, cung ở it's đây. in the opposite direction of the anterior teeth. I don't want to flare those teeth. Nó sẽ làm ngả ngoài các cái răng phía trước, và đấy là điều tôi không mong muốn. In the lower arch, it's the Ở same cổ thing. hàm dưới cũng tương tự như vậy. The cuspids are Răng rotated. nanh bị xoay. Here we can see. Chúng ta có thể nhìn thấy. Right there. So I'm going to put my sectional in the build ups. Don't forget to put the build ups always. Chúng ta sẽ nâng khớp, nhớ In là this luôn luôn system, phải nâng always khớp. build ups, always stops. Luôn It's luôn like là a phải rule of thumb. nâng khớp và You're luôn the luôn whole phải đặt thing. stop. Chúng ta nhớ là trong toàn bộ quá trình điều trị. Same story there. Check it out. The Cùng câu chuyện cuspids như out ở there are đây, rotated. chúng ta And kiểm if I tra put the thấy răng wire nanh sẽ có here, xoay ngoài hay xoay trong. what's going to Và ở đây happen? The chúng ta wire vẫn goes into this direction, then I have to pull. nếu mà đi dây phân đoạn dây liên tục ở đây thì cái So like I did here, cái and răng what's going to dây happen sẽ with đi this ra trước và front nó teeth? sẽ làm Boom, ngả flare. cái ngoài Then răng you're in trước rất là trouble. nhiều. You see how easy it is? It's not difficult. If Thấy you rằng know this system. nếu mà chúng ta nắm được cái này thì rất là Now dễ. for you, when you see this, it's like, David, shut up, I already know that. Thì nó thấy rằng là chỉ cần nhìn như này là hiểu được luôn rồi. So here are the build-ups. Ở đây Open là the nâng bite. Don't khớp, be afraid to open the bite. nâng khớp để mở There you mở go. khớp cắn ra. Because this way, you're going to allow, since they're passive in the posterior, you're going to be able to allow those teeth to move real fast. Vì các răng sau là mắc thải thụ động nên là chúng ta sẽ hoàn toàn có thể làm cho nó di chuyển sang bên rất là nhanh. There we go. Đây tiếp tục. Now, you see how I already expanded the posterior arch? Chúng ta có thể In là phía any đằng sau wire, chúng don't ta spend a đã lot of money làm there. rộng sang bên như thế nào. Now we are Và với bất ready. kỳ dây cung nào. But are we going to include the cuspid? No. Why? Because we don't have space. But Thì something ở đây that tôi we sẽ đi can dây do liên tục, now nhưng is mà dây we cung can liên tục này nó incorporate cũng không đi anterior qua teeth. răng nanh vội, bởi So vì là nó chưa forget có about điều this hòa. cuspid, forget about this cuspid, and now you can put a continuous arch, including the anterior teeth, without the cuspids. Thế đây ta có thể đi được cái dây cung liên tục từ răng sau ra răng trước, nhưng mà bỏ qua răng nanh. And then, when you have the space already, Và khi ta có đủ khoảng cho răng nanh, then you can put your 20 by 20. và lúc này chúng ta sẽ đi được cái dây cung 20-20. Now, nobody has asked me so far, how long does it take for that? Chưa có bác sĩ nào hỏi tôi là bao nhiêu lâu những cái dây cung này đã để bao nhiêu lâu rồi. Between 4 and 6 appointments. Khoảng 4 cho đến 6 cái cuộc hẹn. But as you can see, pretty các much bạn có thể you're nhìn going to be thấy able rằng to là- do the expansion within 4 or 5 appointments. Thì chúng ta thấy rằng là đã có thể nâng rộng cung hàm sau khoảng 4 đến 5 cái cuộc hẹn này, trong cái thời gian này. There you go. Và chúng ta đến đây, 2 wires. chúng ta mới chỉ dùng có 2 dây cung. I don't have any more wires in my car. Sẽ chả có thêm dây cung cỡ nào nữa. Let's see the lower arch. Chúng ta cùng xem cung hàm dưới. Look the cuspids here. Chúng ta hãy nhìn cái răng nanh ở đây. I don't have a problem. They're not rotated anymore. Ở đây tôi không còn Xoay vấn đề, cùng tức là cùng. cái răng nanh nó không bị xoay nhiều nữa, và bây All giờ the teeth. tôi có thể di chuyển toàn bộ, tức là đi được dây cung And liên there tục. you go. Và ở đây Before and after. trước và sau. So how to implement the self-ligation system?
giờ thì chúng ta sẽ sử dụng cái hệ thống mắc cải tự buộc như thế nào. The first wire, if I can, I'm going to put a 0.018. Dây đầu tiên là Even if I have to put coils, I will do that. thì nếu mà được thì tôi đi dây Oops, sorry. 018, còn nếu không thì dây 014. Kể cả khi tôi cần phải đặt sao đẩy. So my first wire, usually 8 to 12 weeks, approximately, which is 12 months. Cái dây đầu tiên của tôi để từ 8 đến 12 tuần, tức là khoảng 3 lần hẹn. And in the first appointment, if necessary, even if it's a no 1/4, you can start to put the coil springs. The 9-type coil springs Chúng to ta thấy start rằng going là space. ngay từ Don't cái be dây afraid to do 014, that. nếu mà chúng ta cần đặt vào sao đẩy, chúng ta hoàn toàn có thể đặt được ngay từ cái dây 014 này, chúng ta không có sợ hãi khi mà đặt Now, vào I'm dây. going to give you a tip. Chúng ta sẽ đặt cho các tôi sẽ cho các bạn một cái In mẹo ở order đây to avoid emergencies. để mà tránh chúng con In không the phải first xử trí wire, là với cái dây đầu tiên á, in the lower arch, never go to the second molar. chúng ta đừng bao giờ gắn luôn đến răng số 7 cả. Never include the second molar. Because if you include the second molar, you see all the crowding that it's here? What's going to happen with the wire when it starts to unravel? It's going to slide where? Back. Thì chúng ta thấy rằng Always. là ví dụ với cái trường hợp này khi So chúng ta what's chấn going thương to rất là nhiều happen? ở phía It's sau going to này, start pinching the nếu patient. mà It's chúng ta going đặt to dây call răng you for 7 an thì cái emergency dây đó khi appointment. mà nó làm I việc know nó thừa that. ra phía sau rất là nhiều và nó chọc má rất là So sớm. the first wire Thì những cái dây in đầu the tiên lower này arch, ở hàm dưới chúng ta sẽ chỉ đi I don't răng 6 include the thôi. second molar. Tôi chưa gắn răng 7. It will be only until the first molar, but instantly it's going to start to slide. And whenever it's pretty much level and aligned, then I can include the second molar. Thì tôi thấy rằng là đầu tiên tôi chỉ đi gắn đến răng 6 thôi, và sau cái giai đoạn làm đều một chút tương đối rồi thì lúc đó tôi mới gắn That's răng just 7. a tip to avoid emergency Thì đấy là cái appointments. mẹo để chúng ta tránh có những cái phải xử trí cấp cứu khi mà có dây thừa ra phía sau. My second wire, Cái dây thứ hai của tôi, in case I had to put an 014, trong the trường hợp 014, là in tôi case đi I dây have to put it, 014 don't leave it more than 6 to 8 weeks. thì Try to dây go to the 014 tôi 018. sẽ chỉ để And if you can start with an 018, start with tôi an phải chuyển sang 018. dây 018. Còn nếu tôi có thể đi được dây 018 ngay từ đầu tôi đi luôn dây 018. Và cũng để 6 đến 12 tuần. And then my objective is to try to get to the tensile 20 by 20 as soon as possible. Và cái mục tiêu của tôi là đi được cái dây 20-20 tensile, tức là dây đầu nai thai càng sớm nhất có thể. And if I'm going to need a fourth wire, it's going to be a stainless steel. And I use usually 19 by 25 in the upper, 18 by Và 25 nếu in the như lower. mà cần phải tinh chỉnh gì đó thì tôi sẽ phải đi đến cái dây thép cho hàm trên và dây thép 18-25 cho hàm dưới. And I close spaces with memory chain, placed always below the wires Và to tôi reduce đóng friction. khoảng với cái chun chuỗi nhớ, có tính nhớ, và tôi luôn đi chun chuỗi ở dưới dây cung. That's it. It's very simple. Chỉ vậy thôi, rất đơn giản. I don't have rectangular wires, Tôi không and còn I dây don't have cung any more wires chữ in nhật. my office. Tôi không còn dây cung chữ nhật này I thay can do every single case tôi có thể điều trị bất kỳ ca with these nào wires. với chỉ với từng I cây don't dây need mà anything thôi. else. Tôi không cần cỡ dây nào khác. And then, for average, Và để mà tăng neo chặn, mà để cho neo chặn ấy, my stops, thì tôi sử dụng stop. I don't switch back. Tôi cũng không cần phải bẻ đầu tần. You ain't gonna see one single case that Các I bạn switch không back. cần nhìn thấy, các bạn nhìn nữa ca của tôi không có ca nào tôi phải bẻ đầu tần cả. What else do I have in my practice? Elastics. Cái điểm gì tôi cần phải có nữa trong phòng khám đấy là chun kéo. Do I have bands? No. Tôi có band không, tôi không dùng band. Do I have modules? No. Tôi có chun The đơn, only không, models tôi that I không có have, chun đơn. it's one color, which is pearl, because those are the ones that it's a little bit lighter than the gray, and instead of the transparent, and they work real nice. That's all I have in my Cái chun practice. đơn mà duy nhất tôi có là cái chun đơn mà nó có cái màu ngà ấy.
5 more minutes before lunchtime, okay? Còn 5 phút nữa trước Is khi that chúng ta okay? nghỉ 5 more minutes trưa for đúng lunch? không ạ? Ông có Yeah, okay. So I divided the morning. The first hour and a half was just to explain a little bit about the system. Thì cái bài báo Then cáo của tôi we sáng went nay over tôi the dành topics that we thought that were important, bắt đầu like phải nói về các điểm cơ expansions, bản. sectionals, Sau wire đó thì tôi sequence, đã how to dùng thời use, gian để giải thích how về to cái correct cách midlines, stops, cách and chúng build ta ups. làm And as soon as we come back, rồi là điều chỉnh giữa one of này my rồi dùng favorite stop rồi. topics when I Và khi chúng ta lecture, trở lại sau bữa trưa ấy thì và and đây là I'm cái very phần mà tôi passionate thích of nhất it, trong cái is the bài temporal báo cáo của mandibular tôi. joint. Tôi là tôi So trường we're trên going to những see trường hợp mà bệnh nhân có vấn đề between về 4 khớp and xương 6 ràng. cases of temporal mandibular joint disorders and how I treat with self-ligating 4 wires the most people that they have temporal mandibular joint disorders. And you're going to see something that maybe you haven't seen before, how to fix it. That's something we're going to do. Then I'm going to show you cases before we leave. Let's say between 3 and 5 cases of